Mình rất là giỏi, mình rất là ok, mình đâu có phải lo tiền đâu, mình đâu phải lo nhập hàng. Hàng thì công ty có sẵn, mình nhập thì mình tự lên list thôi, để mình cứ nhập về mình bán tốt. Mình nghĩ là mình giỏi, không phải người ta đã làm cho tất cả những khâu khác rồi, chúng ta chỉ mỗi cái câu quản lý của chi nhánh biết xì xì hết thế đấy. Nhưng mà mình cũng nghĩ là hồi đó mình giỏi lắm rồi mọi người ạ. Sau này đi ra mới biết á, thì thực ra là người ta đã giải quyết hết tất cả các cái vấn đề khác, còn những cái vấn đề bán hàng của mình nó rất là nhỏ bí. Để mà ngày xưa cứ gặp sếp là than ôi em khổ quá, kỳ quá trời ơi, làm chỗ này mệt lắm quá. Thì tất nhiên rồi, nó không mệt đâu, thuê bàn chi nó liệt lặt vặt tao giải quyết đó. Đấy, nhưng rồi mình mới rút kinh nghiệm ra mọi người. Nhưng mà tất nhiên rồi, có người hợp có người không trong một cái hệ thống, thì có người làm được có người làm không. Muốn giỏi thì phải tự kinh doanh, còn nếu mà thông minh thì đứng trên vai người khổng lồ. Nhà mà có điều kiện rồi thì học cách quản trị sử dụng con người là ok. Nhà chưa có điều kiện thì học cách tích lũy tài sản phát triển lên. Bây giờ sao? Thế giới sinh ra đâu có đồng đều. Nếu nghèo thì phải hành động khác, giàu thì hành động khác. Người giàu thì họ học những cái thứ mà về quản trị tài chính lúc khoảng lớp 15 tuổi là bắt đầu làm quen rồi. Còn 15 tuổi của chúng ta vẫn là còn trẻ nhóc ngoài đường, vẫn còn cầm bí bút phà nghĩ rằng là anh hùng thiên hạ, té để đứng lên, sai để trưởng thành. Đấy, nên đừng nghĩ rằng là chúng ta quay về sửa đoạn đó xong lại có thể là an yên được đâu. Có thể chúng ta sẽ phải vấp ngã tiếp để tránh những sai lầm lớn hơn phía sau. Hello anh em nha, rất vui được gặp lại anh em trong video ngày hôm nay. Chúng ta đang di chuyển trên đường Võ 10 á. Thì hôm nay thực tế là cũng quay khá là nhiều về các cái dự án rồi, không biết là mình đi đâu để mà có thể cập nhật những cái tin tức mới, những cái hình ảnh mới, nên là có vẻ là hơi chơi vơi trong cái việc là tìm chủ đề tiếp theo để quay á. Hôm bữa trước lỡ hẹn với mọi người ở bên khu B2 để xem mọi người trồng hoa bên đấy á. Thì hôm nay chắc có lẽ là Thi sẽ chạy ra bên đó nha. Thì đáng lý là lỗi hẹn thì cũng tiếc thật, nhưng mà thời tiết hôm nay này có một điểm là cũng anh em cũng sẽ phải thông cảm giùm Thi nha. Tới khi chúng ta ra ngoài đó thì cái thời tiết này, riêng về cái dạng cam mà hành động này thì thiếu sáng á, là hình ảnh nó sẽ không đẹp nha. Đấy. Nên là mọi người cứ phải sẽ trừ hao đi cái vẻ đẹp của những cái khu vực quay đi một đoạn rất là đáng tiếc. Không, thời tiết đẹp thì cái gì lên hình nó cũng đẹp. Đám cưới mà trúng ngày nắng thì mình cũng mê mẩn hơn là đám cưới trúng ngày mưa. Đấy. Việt Nam thì ta mới có là tình yêu màu nắng. Đấy, chứ không có ai là tình yêu màu mưa kìa. Mà trên cái cuộc hành trình này thì chúng ta có thể tìm một cái chủ đề gì để trò chuyện không ta? Mọi người nhìn thấy cái ta lên kìa, người ta đang quý nó là cái quán cà phê lớn nhất Quy Nhơn, nằm ngay ở cái vị trí mặt tiền, 3 mặt tiền luôn mọi người ạ, chứ không phải là 2 nữa. Thì chúng ta chạy qua đó xem cái khu vực đó một tí nhé. Đây, quán cà phê phải nói là ai cũng bảo là đỉnh chóp đây, lớn nhất Quy Nhơn. Đẹp không mọi người? Đó. Thiết kế này rất là đẹp. Nó sẽ nằm ở góc ngã ba. Góc này là tới ngã tư này. Đường này là Đô Lốc Bảo nè, bên này là Phạm Hùng ngang, rồi chỗ kia là Phạm Ngọc Thạch, và đường này là đường gì? Phải Hà Huy Tập không ta? Đấy, không nhớ tên được luôn. Chu Nguyên An, Hà Huy Tập, chắc là Hà Huy Tập. Ok. Đấy, 3 mặt tiền rất là đẹp. Căn này bao nhiêu tiền cho vừa anh em? Đấy, anh em nào muốn sở hữu thì đón giá thử nha. Trời ơi, nó có cái tên là Talent. Thì Talent ở đây cũng có đi, và trên đường Xuân Diệu cũng có. Vậy thì sao? Chủ căn này là có 2 lô đấy, mà toàn vị trí VIP Pro không à. Đỉnh shop.
sẵn thì chạy đường Phạm Hùng, không ra Nguyễn Tất Thành chạy nha. Anh em xem trên kênh của mình chắc chủ yếu về tin tức với lại đầu tư, còn các cái dạng thông tin về cuộc sống thì chắc anh em sẽ không thích. Thế nhưng mà tôi cũng muốn đặt ra một vấn đề là giả sử như các anh em á quay trở về đây trước 10 năm thì bây giờ các anh em sẽ như thế nào? Mọi người thử là suy nghĩ thử là bản thân mình nếu cho trở lại cách đây 10 năm thì mình sẽ ở vị trí nào nha. Đó. Còn nếu như là riêng bản thân Thi ấy, cho trở lại đây 10 năm đấy, thì chắc có lẽ cuộc hành trình của Thi thì vẫn sẽ chọn y chang như những gì đã trải qua, chỉ có đó là quản trị rủi ro tốt hơn thôi. Vì Thi nghĩ rằng là khi mà người ta quay về ấy thì chúng ta có được sự trải nghiệm, có được sự từng trải. Nhưng mà nếu mà các bạn, cái cuộc sống này, cái nhịp đập của nó, bạn không biết cái thời điểm nào mà các bạn chỉ cần thay đổi một khoảnh khắc, thay đổi một chi tiết, mình sẽ trở thành con người khác. Và một chuỗi phía sau nha, tức là bây giờ lập trình nó một chuỗi phía sau, chứ không phải là khi bạn trở về 10 năm trước ấy thì khi bạn làm sự việc cứ y chang như vậy thôi, mình chỉ làm tốt hơn thôi, không phải đâu. Mỗi khi một cái gì đó biến chuyển trong cái hàng loạt các sự kiện thì nó sẽ là biến chuyển toàn bộ cái sự kiện. Cái thứ mà Thi chỉ muốn nhớ đó là hãy học cách quản trị rủi ro và nắm giữ tài chính một cách hữu hiệu nhất. Đấy, thì trong cái quãng đời vừa qua của Thi á, thì thật ra cái đó là Thi đang thiếu sót nhất, nên là Thi dứt điểm là nắm luôn nếu như có cơ hội. Anh em, đấy là cái quan điểm cá nhân của Thi á, để biết anh em sẽ như thế nào. Còn tất nhiên thì nhiều người, có người sẽ là thấy là mình sẽ báo hiếu với cha mẹ mình nhiều hơn. Đấy, cái đó cũng là một điều mà làm người chúng ta cần phải biết nha. Nhưng bản thân vì mình là mình có nghĩa là về cái công tác báo hiếu ba mẹ thì mình có nghĩa là chưa làm tốt lắm, nhưng mà vẫn là ok được, nên mình tập trung vào quản trị rủi ro. Rồi quay lại cái về đến nhiều mỗi người thì nó sẽ có nhiều cái lựa chọn khác nhau. Đấy, có người báo hiếu, có người học tập tốt hơn, có người lựa chọn công việc tốt hơn, có người cưới vợ khác tức là chọn người khác thay vì bà vợ hiện tại. Đấy anh em à, nhưng tất nhiên là mọi người chỉ có thể thay đổi đúng một lần, nên cái gì á mà nó bao quát, nó cụ thể thì chúng ta thay đổi để mà hoàn thiện dần theo thời gian, chứ không phải thay đổi một sự kiện là thành công toàn bộ đó. Nên là nói vậy chứ 10 năm trở về trước á, lựa chọn cũng hơi đau lắm, không ai phải suy nghĩ đơn giản là các sự kiện giống nhau đâu nha, không có. Đừng có như mấy cái chuyện xuyên không về là tất cả bối cảnh lịch sử là như nhau, nhưng mà cái nhân vật này họ biết trước lịch sử họ vào ấy, họ chỉ cần thay đổi một khoảnh khắc thì dần dần nó cũng sẽ thay đổi một khoảnh khắc khác, liên tiếp các sự kiện liền, không thể nào mà đồng nhất được. Đó, rồi nó suy ra một vấn đề này, cái anh em nào ấy mà muốn thay đổi càng nhiều ở quá khứ thì chứng tỏ là quãng đời vừa rồi của các anh sống là gặp khá là nhiều vấp ngã, khá là nhiều sai lầm và mong muốn sửa chữa. Nhưng mà Thi nghĩ rằng là té để đứng lên, sai để trưởng thành. Đấy, nên đừng nghĩ rằng là chúng ta quay về sửa đoạn đó xong lại có thể là an yên được đâu. Có thể chúng ta sẽ phải vấp ngã tiếp để tránh những sai lầm lớn hơn phía sau. Lúc vừa đi vô trò chuyện rồi lại đi qua khu vực đường Mỹ Lan đó mọi người, phải đi thôi. Ta nói đường là do tôi chọn, nhưng mà đi á là đôi lúc nó không theo ý nghĩ mục đích ban đầu thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ ra xem cái cập nhật tiến độ của bên công viên Đống Đa cho mọi người.
end đầu tiên, hôm nay thấy có sự khác biệt đầu tiên so với nhiều ngày trước. Đây là đây nha anh em. Cái bảng tên công viên đang được làm nè, bụi bay mù mịt luôn, quá là ok. Hôm bữa trước mình hay đi ở phần trên kia, mình đi xuống, nay mình đi từ phần dưới mình đi lên đi để xem cái hình ảnh nó có cái gì gọi là khác biệt không. Ok, tôi thấy là thú vị rồi đó. Ta nói là hẹn ngày không bay gặp ngày đó, đôi khi là đi bên kia không được là đi bên đây trước rồi lát qua bên kia, còn nếu muộn quá thì khỏi qua, hôm sau đi nha anh em. Wow, trước tiên là đứng ở đây nhìn bao quát trước. Đang làm khí thế luôn mà, đang ngắm biển tí rồi. Bên này là Tosebo nha mọi người, xuyên bức tường này, nhưng mà họ làm thành khu riêng rồi. Bên này nè, qua bên đây nha. Bây giờ làm xuống tới khu vực này rồi là quá đẹp rồi, quá chuẩn chỉnh để chúng ta chờ đợi một cái khu vực vui chơi mới ở Quy Nhơn này. Ok, cái cổng công viên thì nhìn không đẹp đâu, chúng ta sẽ ra đứng ở phần quảng trường và nhìn ngược về nha. Thấy bắt đầu người ta làm hấp dẫn rồi. Dọc bờ đầm này xưa này đây Thi nghĩ rằng nó sẽ là điểm check in ok đấy. Cái đoạn này xử lý thêm cái khu vực tập kết rác ở đây nữa thì ok. Này bên công ty môi trường này, họ để cái bảng không vào, thôi thì mình cũng không vào, cũng đâu trong đó thì nó chỉ tiện hơn ở cái việc là chiêu cảnh thôi. Nghe sóng biển rì rào một lát nha anh em. Có cái cầu cảng cho đẹp ghê á, muốn qua đó quá chừng mà các anh ngồi trong này thì làm sao mà mình qua, hay là mình vào mình xin nhờ. Để đi qua cái cầu cảng nó đứng một lát đó. Tự nhiên thích đi qua cái cầu cảng. Ok, để mình vào mình xin anh em ạ. Vào mình mở miệng mình xin là chắc anh em cũng cho thôi, chứ không đến nổi. Em qua cầu cảng xíu nha anh. Xuống cầu cảng nè. Đây nè. Quay phim chút. Dạ. Ok anh em ơi, thấy hấp dẫn chưa? Ta nói cái miệng mình xin á là cái anh chị cũng cho luôn, không có ấy đâu. Ui, cái đây nó có một cái điểm thú vị nè. Hôm nào chúng ta chơi màn mạo hiểm là leo dọc cái đường này đi xuống, rất là nguy hiểm, trật phát ra xuống dưới đầm luôn. Đấy anh em, đây là một trong những cái địa điểm check in ở khu Tosebo này nè. Anh em nào rảnh rang thì qua đây check in, không phải đi cái cầu cảng bên này như Thi nha. Ui, đẹp thế anh em ạ. Ghé qua đi anh em ơi. Đó, mọi người đứng trên cái cầu cảng kia thì check in phải nói là phê. Đó là điểm để mà có thể là các cái du thuyền họ vào đó nha, chứ không phải đơn giản là chỉ là cái điểm đâu. Cái không phải đơn giản là cái điểm check in không, mà nó là cũng có tác dụng đấy. Những cái hình ảnh con thuyền trong trên.
Ok, một vài hình ảnh cơ bản như vậy để đăng TikTok. Còn anh em nãy giờ Thi cũng cố tình dừng lại để mọi người chiêu chiêu cảnh á. Đây ra cầu cảng này rất là đẹp. Đường vào này thì anh em thấy rồi. Tất nhiên là trả tiền thì ở cái cầu cảng kia đẹp hơn. Đấy, còn bến du thuyền ở dưới kia nữa. Đợt trước người ta tổ chức cuộc đua là tổ chức dọc ở khu vực này nè. Có 2 cuộc đua luôn. Còn trên này là khu trên này đứng cái này kêu quá đã. Rồi, ok, hôm nào có tiền đi uống cà phê. Quên, hôm nào có bạn đi uống cà phê chứ còn chắc tiền nó cũng không quá cao đâu anh em ạ. Nên nói có tiền anh em cười cho. Ok. Thôi, quay như vậy được rồi. Đoạn này thì sau này xử lý rác nữa là ok. Đây là nguyên khu vực đầm nha anh em. Cảm ơn nha, em đi. Dạ. Không có chi. Dạ, không có chi. Ok, trở lại cuộc hành trình đi tham quan cái công viên. Đây, nguyên cái đường đá không là anh em đã thấy thích chưa? Đá hoa cương đi. Sau này chắc cấm xe hay là vẫn cho chạy xe vào thì sau này mới biết, còn hiện tại vẫn cho chạy nha. Nhưng mà em thì em thích đi bộ nên là anh em cứ thỏa sức cùng ngắm cảnh với tôi theo phong cách bộ hành. Ngày xưa có một cái tác phẩm văn học ở lớp 8, lớp 9 gì của ESO hay sao mọi người, có tác phẩm bộ hành, người ta nói tác dụng của đi bộ ngao du thiên hạ. Và sau này là đợt vừa rồi cũng có nhà sư Thích Minh Tuệ. Phong cách này, lối sống này không mấy người có thể theo đuổi được như nhà sư Thích Minh Tuệ đâu nha. Nên mình chỉ tập từng đoạn ngắn ngắn thôi. Tại cuộc sống cứ phải vận hành. Thì vẫn hay chia sẻ vui vui với tất cả mọi người là nếu như mà làm giảm cái vòng tròn bụng thì khả năng là tuổi thọ nó tăng lên. Đấy. Nên đi bộ cũng rất là hay ho đấy. Và vẫn cứ luôn rào một câu thế này, anh em đi thì cứ ngắm cảnh đi. Đôi lúc thì chia sẻ để mà nó bớt chán đi á. Còn nếu mà nó chán quá thì với cô mình kêu mày đừng có nói nữa, mày đi quay cảnh tao cây thôi, chỗ nào mà thấy hay mà ghép tí nhạc vào là được rồi. Ok, em sẽ đổi phong cách ngay. Chỉ có 2 loại thôi, một là yêu cầu anh không xem kênh em, còn 2 là em phải chiều lòng anh và đưa lại cái phong cách mà mọi người thích đó. Thì nó mới có sinh ra cái nghề là nghiên cứu thị trường. Muốn ra một sản phẩm thì phải nắm được là cái sản phẩm này ra thì bao nhiêu khách hàng sẽ lựa chọn, bao nhiêu khách hàng sẽ không thích, và nếu như khách hàng không thích thì chúng ta cải biến như thế nào. Nếu mà nên nó có thêm cái bộ phận là đánh giá, kiểm tra, khảo sát, đánh giá, kiểm tra, thay đổi. Tất nhiên nó đều phải có quy trình nha, không phải là, và nó mang tính chất tổng hợp đầy đủ kiến thức. Nếu như mà miền Trung nó mang sẽ là đặc tính của miền Trung nè, Nam, Bắc nè. Đó, Việt Nam mình trải dài thì buộc nó như vậy. Còn về nếu mà xuất khẩu thì nó sẽ nằm ở cái vị thế là ví dụ người Ý thì họ ăn gạo kiểu khác, người châu Nhật thì ăn gạo kiểu khác, người Mỹ thì ăn kiểu khác. Đấy, thì đó là nghiên cứu thị trường, đưa sản phẩm thích hợp. Quá đã. Vừa cùng anh em ngắm cảnh, vừa được chém gió mà không ai cãi luôn. Đúng mọi người, chứ giờ em đi có mình ai cãi với em. Đẹp này, ta nói cái bờ kè này lên là ok. Sau này nước triều xuống ấy là ở khu vực này nó sẽ có mấy cái con hều, người ta sẽ đi cậy hều á anh em. Mọi người xem cái hình ảnh nó hồi bữa trước em đi quay cô Dung cậy hều á là biết rồi.
Đấy là cô cũng sẽ đi dọc những cái bờ tường đá như thế này nè. Đấy, bờ tường đá dọc dọc nha. Đó. Xong cái là nước xuống là hều nó nằm đó, mình lấy cây mình đu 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 mình cậy ra. Quá hay luôn. Trên này nếu mà xây xong chắc nghĩ chỗ này họ sẽ làm một cái quán nước nè, kiểu để phục vụ cho khu vực này, đấu giá đi, kiểu đấu giá quyền sử dụng cho thuê. Đó, rồi xong họ làm quản lý luôn cái hệ thống nhà vệ sinh bên dưới để sạch sẽ dọn dẹp liên tục. Đó, và khai thác. Nói chung cái gì nó cũng phải có cái thu nhập về đó mọi người, thì nó sẽ lâu dài hơn. Còn cái gì mà làm chớp nhón thì nó có thể là đẹp đẽ, hoành tráng, nhưng mà nó lại rất dễ bị tụt ngòi nếu như mà không có dòng tiền ổn định. Kinh doanh nó cũng vậy, đó là một hình thức để chúng ta rút ra được trong việc làm ăn. Bạn mà thiếu vốn mà đối thủ nó đập mình tan xương nát thịt luôn, hoặc là bạn sẽ lỡ mất cơ hội bành trướng. Đây là những phần lý thuyết cơ bản anh em có thể là đọc sách sơ sơ là sẽ thấy nha. Nên là Thi cứ nhớ được đoạn nào nói đoạn đó, chứ còn về khả năng kinh doanh thì cũng non kẹt nha. Quá non. Ngày xưa làm quản lý bên Hoa Sen ấy cứ nghĩ mình oai lắm trời. Hóa ra là các bạn biết không, bạn làm thuê cho Hoa Sen ấy thì có một điểm rất là ok là Hoa Sen sẵn sàng bỏ vốn, bỏ người, bỏ vốn cho bạn kinh doanh, bỏ người cho bạn quản trị, bỏ người hướng dẫn bạn đó, rồi trả tiền lương cho bạn. Nếu là bạn sai thì hung lắm là bạn nghỉ công việc đó thôi, chứ bạn không mất cái gì cả. Nhưng mà mình cứ nghĩ rằng là mình rất là giỏi, mình rất là ok, mình đâu có phải lo tiền đâu, mình đâu phải lo nhập hàng. Hàng thì công ty có sẵn, mình nhập thì mình tự lên list thôi, để mình cứ nhập về mình bán tốt. Mình nghĩ là mình giỏi, không phải, người ta đã làm cho tất cả những khâu khác rồi, chúng ta chỉ mỗi cái câu quản lý của chi nhánh biết xì xì thế đấy. Nhưng mà mình cũng nghĩ là hồi đó mình giỏi lắm rồi mọi người ạ. Sau này đi ra mới biết á, thì thực ra là người ta đã giải quyết hết tất cả các cái vấn đề khác thôi. Còn những cái vấn đề bán hàng của mình nó rất là nhỏ bí. Để mà ngày xưa cứ gặp sếp là than ôi em khổ quá, em kỳ quá trời ơi, làm chỗ này mệt lắm. Ủa, thì tất nhiên rồi, nó không mệt đâu, thuê mày chi, nó liệt lặt vặt tao không giải quyết đó. Để rồi mình mới rút kinh nghiệm ra mọi người. Nhưng mà tất nhiên rồi, có người hợp có người không trong một cái hệ thống, thì cũng có người làm được có người làm không. Như bạn của Thi, bạn Quang á, bạn làm thì rất là ok, bạn làm trong đó 1 tháng thì tổng cộng 10 mấy chai chứ mấy đó. Nhưng khi bạn ra làm bất động sản thì bạn sẵn sàng bán được một cái nhà có được 100 triệu bằng 1 năm đấy. Bạn đáng cỡ 3 cái là bạn lời hơn rồi, đúng không? Nên có người hợp người không. Nhưng mà ý là Thi chia sẻ rằng là chúng ta phải xét về cái tính bao quát hơn. Đôi khi chúng ta sẽ không nhìn thấy được nếu không trải qua đấy. Nên nó quay về câu hỏi từ đầu video á, nếu quay về 10 năm trước thì các bạn thay đổi như thế nào á, và có những sai lầm nào cần sửa chữa đấy. Đó là một câu hỏi để chúng ta nhìn nhận về các cái hành trình của chúng ta trải qua và khắc phục tiếp tục ở tương lai nha. Chứ đừng nghĩ là trong một cái tổ chức nho nhỏ chúng ta viết rồi thì chúng ta là viết, không phải. Chẳng qua chúng ta chỉ là một phần nhỏ bé của cái hệ thống đó thôi. Sau này ra ngoài muốn giỏi thì phải tự kinh doanh, còn nếu mà thông minh thì đứng trên vai người khổng lồ. Nhà mà có điều kiện rồi thì học cách quản trị sử dụng con người là ok. Nhà chưa có điều kiện thì học cách tích lũy tài sản phát triển lên. Chứ giờ sao? Thế giới sinh ra đâu có đồng đều. Nếu nghèo thì phải hành động khác, giàu thì hành động khác. Người giàu thì họ học những cái thứ mà về quản trị tài chính lúc khoảng lớp 10, 15 tuổi là bắt đầu làm quen rồi. Còn 15 tuổi của chúng ta vẫn là còn trẻ nhông ngoài đường, vẫn còn cầm điếu thuốc phà nghĩ rằng là anh hùng thiên hạ thì làm sao? Ok, mọi người hiểu ý Thi không ạ?
Nếu hiểu tí Thi thì cho Thi một like nha. Đấy. Nên mới nói là xuất phát điểm cũng có thể là quyết định đến tương lai rất là nhiều. Nên mỗi lần chúng ta cố gắng là cũng vì xuất phát điểm của con cái về sau thôi, chứ có gì đâu. Đấy, sau khi mà một hồi cùng nhau chém gió mọi người, tức là một mình Thi độc thoại thôi, để thì chúng ta cũng đã đi xem hết cái khu vực của cái công viên Đống Đa này, và cảm thấy là tâm trạng nó thoải mái hơn chưa ạ? Thi thì tôi cảm thấy là ok rồi. Mình vừa đi cập nhật một nơi đẹp, cảm giác là có thêm năng lượng. Ok, hẹn anh em ở video sau nha. Đoạn này Thi xin phép dừng lại và sẽ quay trở về, chạy về khu vực nhà của mình thôi. Nếu mà có địa điểm nào cần dừng thì mình sẽ nhảy xuống quay lại một lần nữa. Hẹn anh em video sau nha.